Tiếp theo là món thứ 6 dành cho Giáng sinh. 6. Rau củ nướng, xào, roasted vegetable, giới thiệu món ăn, cung cấp chất xơ và màu sắc rực rỡ cho mâm tiệc Giáng sinh, thường dùng các loại củ mùa đông. Cách làm: chuẩn bị nguyên liệu: cà rốt 300g, khoai tây bi hoặc khoai tây thường 300g, cải Brussels nếu có, hoặc bông cải xanh 200g, hành tây nhỏ, salad 5-6 củ, dầu ô liu 50ml, gia vị: muối biển, tiêu đen xay, lá hương thảo tươi, lá xạ hương tươi, tỏi băm. Các bước thực hiện: rau củ rửa sạch, cắt miếng vừa ăn, cà rốt, khoai tây, cải Brussels cắt đôi, trộn đều rau củ với dầu ô liu và tất cả gia vị, đảm bảo chúng được phủ đều một lớp mỏng. Trải đều rau củ ra khay nướng, không để chúng chồng lên nhau, để chúng được nướng giòn. Nướng ở nhiệt độ 200 độ C trong khoảng 30-40 phút, lật mặt giữa chừng cho chín đều và vàng đẹp. Trình bày và thưởng thức: đặt rau củ nướng quanh gà tây hoặc jambon. Những điều lưu ý: nướng ở nhiệt độ cao để rau củ bên ngoài giòn nhưng bên trong vẫn mềm. Mời các bạn tiếp tục xem món thứ 7.